Mỗi dịp Tết đến, xuân về chợ cây cảnh Hoàng Hoa Thám, phố Hàng Mã hay chợ Đào Quốc Lạc Long Quân lại đông đúc, nhộn nhịp người mua, kẻ bán. Đây cũng được mệnh danh là thiên đường mua sắm Tết tại Hà Nội. Chợ hoa Hàng Lược địa chỉ: Hàng Lược, Hoàn Kiếm. Chợ hoa Hàng Lược là phiên chợ hoa duy nhất mở một lần trong năm, bắt đầu từ 23 tháng Chạp để người dân sắm sửa cho lễ tiễn ông Công, ông Táo và kết thúc vào chiều 30 Tết. Đây là phiên chợ hoa lâu đời và đặc trưng của Hà Nội mỗi dịp Tết đến, xuân về. Chợ hoa Hàng Lược luôn tấp nập khách đến mua hàng mỗi dịp Tết đến, xuân về. Ảnh hữu nghị hoa ở đây được bày bán khá phong phú, đa dạng với đủ mọi chủng loại từ hoa đào, mai, cúc, hoa hồng, thực dược đến các loại hoa lụa, cây cảnh bonsai và hoa nhập ngoại. Giá hoa ở đây cao hơn một số phiên chợ đầu mối ở Hà Nội, song đều là hoa đẹp, độc đã được người bán chọn lọc. Trung bình, một cành đào ở đây dao động từ 100 đến 500.000 đồng cành, cây cảnh từ 200 tới tiền triệu mỗi cây tùy loại. Ngày nay, chợ hoa Hàng Lược không chỉ bán hoa mà còn buôn bán nhiều mặt hàng trang trí Tết như câu đối, đèn lồng, đồ cúng lễ, đồ phong thủy và đặc biệt là đồ cổ, dạ cổ cũng được bày bán ở đây. Thông dong dạo chợ, du khách còn có thể tận hưởng không khí Tết mang nét đặc trưng riêng biệt ở giữa chốn phồn hoa đô thị mà không nơi nào có được. Hàng mã địa chỉ: Hoàn Kiếm, Hà Nội được biết đến là một trong những tuyến phố bày bán hàng mã lớn nhất nhì của Hà Nội. Những ngày cuối năm, phố Hàng Mã luôn tấp nập người mua, kẻ bán. Phố Hàng Mã tràn ngập những đồ trang trí Tết năm nay, rất nhiều đèn lồng, bao lì xì, câu đối đỏ, hình cá chép, hoa nhựa, đồ trang trí đặc biệt, các món đồ liên quan đến con lợn, con vật biểu tượng của năm 2019 Kỷ Hợi cũng được bày bán để phục vụ nhu cầu mua sắm Tết của người dân. Trong đó, các phong bao lì xì có giá từ 10 đến 30.000 đồng 10 chiếc, đèn lồng từ 50.000 đến 200.000 đồng mỗi chiếc, các đồ trang trí từ 20.000 đồng, vài trăm ngàn đồng mỗi chiếc. Chợ cây cảnh Hoàng Hoa Thám địa chỉ: phường Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội. Phố Hoàng Hoa Thám chuyên về các loại cây cảnh, bonsai, cây phong thủy và các chậu hoa để bày. Ảnh VTV chỉ dài hơn 3 km, nhưng phố Hoàng Hoa Thám là nơi tập trung của hàng trăm cửa hàng cây cảnh lớn nhỏ. Đây cũng được mệnh danh là phố cây cảnh lớn nhất ở Hà Nội. Chợ hoa ở đây họp quanh năm nhưng đông vui, nhộn nhịp nhất là vào những ngày cuối năm. Chợ hoa Hoàng Hoa Thám bắt đầu từ đoạn dốc Bưởi, kéo dài đến gần ngã ba Văn Cao. Khác với những khu chợ khác ở Hà Nội, phố Hoàng Hoa Thám chuyên về các loại cây cảnh, bonsai, cây phong thủy và các chậu hoa để bày như sen đá, lưỡi hồ, phú quý, ngọc bích, kim ngân. Đặc biệt, hoa lan là loài hoa được bày nhiều nhất, xuất hiện ở hầu khắp các cửa hàng tại đây với đủ mọi chủng loại, mẫu mã từ vài triệu cho đến vài chục triệu mỗi chậu. Tại chợ cây Hoàng Hoa Thám cũng có rất nhiều cửa hàng chim cảnh, cá cảnh và các loại thú cưng khác như chó, mèo được bày bán. Phố Đào Quốc Lạc Long Quân địa chỉ: đường Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội. Cứ đến dịp cuối năm, phố Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội lại trở thành nơi buôn bán đào quốc tấp nập, đông đúc bậc nhất Hà Nội. Hoa đào đủ mọi dáng thế được bày bán dọc hai bên đường Lạc Long Quân, Hà Nội. Ảnh Trần Thanh. Đây là chợ đào lớn nhất Hà Nội, dài khoảng 2 km, giáp ranh với đất đào Nhật Tân nổi tiếng. Các tiểu thương tập trung bày bán từ vườn hoa Lạc Long Quân đến ngã ba đoạn giao với đường Âu Cơ. Đào quốc ở đây rất đa dạng với đủ mọi chủng loại, kích thước từ đào đỏ, đào phai, đào trắng đến các loại đào rừng, quất cảnh. Đặc biệt, đào, quất cảnh được tạo các dáng thế khác nhau từ dáng bonsai, mini đến các gốc cây khủng với giá lên tới cả trăm triệu. Các loại đào mini với giá từ 500 đến 3 triệu đồng chậu. Chợ hoa Quảng Bá địa chỉ:
Âu Cơ, Nhật Tân, Tây Hồ, Hà Nội. Với người Hà Nội, chợ hoa Quảng Bá, chợ đầu mối hoa tươi lớn nhất Hà Nội trên đê Nghi Tàm, Tây Hồ, đã thành điểm đến quen thuộc mỗi khi Tết đến xuân về. Bình thường, chợ hoa đêm Quảng Bá thường họp lúc rạng sáng, tuy nhiên vào dịp giáp Tết Nguyên đán, chợ hoa Quảng Bá lại tấp nập hơn bình thường và họp xuyên đêm. Chợ hoa Quảng Bá là một trong những chợ hoa lớn nhất ở Hà Nội. Ảnh Hoàng Mạnh Thắng. Hoa ở chợ Quảng Bá được đánh giá là đẹp và tươi hơn các chợ hoa khác trong thành phố. Hoa ở chợ Quảng Bá được chuyển về từ khắp các vùng lân cận như Tây Tụ, Đông Anh, Gia Lâm, Phúc Yên. Thậm chí có cả hoa được chuyển về từ Đà Lạt, Lào Cai. Năm nay, giá hoa không có nhiều biến động so với mọi năm. Các loại hoa truyền thống như hoa ly, cúc, hồng, thực dược được ưa chuộng và thu hút người mua hơn cả.